Luôn giờ chị lại chị tới đoạn alo, 1, 2, bên cầu Gạch Lụa. Dạ kính chào công tử. Chào tiểu thơ. Trong tình cảnh này mà tiểu thơ còn gọi tôi bằng hai tiếng công tử, sao tôi nghe nó chua chát quá. Công tử còn giận? Tôi đâu có giận, mà làm sao tôi giận được. Trước tấm chân tình mà tiểu thơ đã dành tặng cho một kẻ đã xa cơ. Đã tại thân lưu lạc trốn phong trần, trong cuộc đời giả ta bà ta vinh nhục đã quá nhiều. Tôi chỉ còn tiểu thơ là một cánh tiên cứ chờ dây tấm chân tình cho dịu niềm đắng cay là kẻ đắng tay tôi đành ôm mình chân cứ nắng lời bay em chỉ mong đợi chờ nhưng quán hồn của ai. Tiểu thơ ơi tôi vẫn còn ăn nợ anh nghe tiểu thơ đang đã lấy cho vừa muốn nói sao cứ ngẹn lời biết bao giờ mới trả xong. Em đâu dám học đòi những trang nghĩa phu ngày xưa chết chồng lại kinh thế đây mơ hành trạng gian chưa một thâm tình và số bạc bọn em đã chắc chiếu trong những tháng năm tầng tao quỳnh nhớ. Em xin trang trọng trao tay ai vẫn cần đưa tiếng kè đăng trên. Gửi gắm vào em tâm sự của riêng mình, em đã dám dưỡng quê một bên cầu dân quan là đã bước qua dòng lệ giáo thị phi. Ngài bản hổ tên đời làm giảng danh tông tổ, em đâu dám sống cùng ai vui đào xuống tình. Nhưng xin chàng một chút nghĩa thương trí, đời với ta em hãy nhẹ điều quỳnh nha, quỳnh nha ơi, dây vân chân tình nàng ta tiếc quá nhân biết nói gì đây, tâm vàng trắng đôi ta. Hãy subscribe.
dần trong cô quạnh, lòng nguyện cầu ai xóa lập chữ công. Chẳng hình dung bóng ai bên tiếc lửa, có rõ hơn lá chào đủ sáng để đầu chân tư. Đèn đầu sách giang giang tay đặt môi, em dệt cho rồi chúng tao hầu kịp buổi lai kinh. Bờ sương gió chàng mặc áo vào cho đỡ lạnh lúc nghèo sương, lòng kỳ vọng chàng ơi xin hài nhớ, áo lụa nghèo phải thay bằng áo tràng Quỳnh nhơi nhân vật trao tay ta nghẹn ngào muôn khóc. Rừng rực lửa yêu đương ta nguyện cùng ai thầy gian giữ chớ trong tâm. Tay ôm máu ấm vào trong ngực mong mà hơi thở cho len vào từng nhẹ đau chân tơ. Giữ mãi bên mình mà áo lụa mà ta nhớ hoài tờ lung la ở nơi đây. Ước tăng trầm trời đất cũng la lai trong môi đắng cay có nhiều gì chàng đừng nặng quán ân thời chi ngô với cha già. Quỳnh nghe Quỳnh nhớ ơi, trừ bạch nghe cha em chỉ như ngọn đồi mò, còn tình của em thì cao dời dời ngon tay chân. Cái đắng ngày nào không còn nữa, chưa cầm chân tình cao cả của huynh nga. Chịu cơ ngàn dữ dàng thắt con em chân đáng mà ta danh liền hồ. Thời dù cơ đợt như quá nhiều ăn bông, ta biết phải nói sao cho còn quá nhiều bên dành chút đau nào làm cho lệ rinh rinh. Tôi cài từ nay cho đến ngày ngắm mắt từ lá cao chân